Kính thưa quý bà con, ở Hà Nội với Sài Gòn, giá nhà đất này đã leo cao tới mức nghe thôi cũng muốn buông bỏ cày cuốc, xếp bỏ dép, ngã người nằm võng nghỉ cho đỡ nhức đầu. Nhà mặt tiền trung tâm giờ từ 300 đến 500 triệu đồng một mét vuông, nghĩa là chỉ cần bước rộng chân hơn một gang tay là coi như mất thêm vài trăm triệu. Nhiều đôi trẻ tính chuyện cưới hỏi năm nay cũng phải ngồi lại tính toán. Vì vàng thì đã nhảy vọt lên 148 triệu đồng một lượng, còn nhà thì cũng đua nước rút chẳng kém. Giá nhà bây giờ chẳng khác nào con ngựa bất kham. Thấy vàng chạy là nó cũng phi như nước lũ, khiến giấc mơ an cư của người lao động càng lúc càng xa. Nực cười thay, giá nhà ở ta giờ đã ngang ngửa New York, nơi tụ hội giới tài phiệt. Còn mình thì tụ hội giới đầu cơ trường kỳ. Người Mỹ mua nhà bằng lương, bằng thưởng, bằng đầu tư. Còn người Việt thì mua bằng niềm tin và sự nhẫn nại. Như bà con mình thả lưới mong cá, chờ hoài mà cá chẳng vô. Thu nhập bình quân bên Mỹ khoảng 70.000 đô la một năm, tức 1,7 tỷ đồng. Còn mình, cày cuốc quanh năm, đổ mồ hôi như nước sông mùa lũ, cũng chỉ gom được 110 đến 125 triệu đồng. Tính ra, họ đi làm một tháng bằng mình đi làm 2 năm. Giá nhà thì như nhau, nhưng thu nhập thì khác nhau như trời với vực. Bởi vậy, chuyện mua nhà ở Việt Nam giờ được xếp vào nhóm thử thách cấp độ tiết kiệm. Nhiều bạn trẻ đi làm 10 đến 20 năm, ăn uống kham khổ, cắt hết thú vui sống tối giản như ghe chở hàng chỉ còn trơ khung. Ấy vậy mà tiền tiết kiệm vẫn chạy sâu giá nhà như chiếc xuồng ba lá được theo tàu cao tốc. Người thì nản, người thì bỏ cuộc, người thì tự nhủ thôi, không mua nữa, sau này thuê nhà ở với con cháu cũng được. Và bất động sản từ chỗ là mái ấm này đã hóa thành một cuộc chơi tài chính, nơi luật lệ đơn giản, ai có tiền thì thắng, ai chỉ có sức lao động thì ra rìa. Mà năm nay lạm phát thì cứ gọi là đỉnh nóc, đồng tiền kiếm được đã khó như kéo lưới ngược dòng. Tiết kiệm trong thời buổi này chẳng khác nào tát nước bằng rổ, khó vô cùng. Mua nhà bằng sức lao động chân chính gần như bất khả thi. Đi làm nhiều năm, dành dụm từng đồng, nhưng khoảng cách giữa tiền tiết kiệm và giá căn hộ ngày càng xa, như ghe nhỏ muốn vượt sông tiền mùa nước nổi. Nhìn vào thực tế, lớp trẻ dễ rơi vào cảnh chán nản mất niềm tin. Ước mơ an cư lạc nghiệp vốn là nền móng để lập thân, nay thành mục tiêu xa vời, chỉ dành cho số ít may mắn được cha mẹ để lại tài sản. Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng từng trăn trở, giá nhà 70 đến 100 triệu đồng một mét vuông thì ai mua nổi. Nhưng thực tế, con số đó đã bị bỏ xa từ lâu rồi. Thưa bà con, nhiều dự án này đã vượt ngưỡng 100 triệu đồng một mét vuông, mà vẫn có người tranh nhau mua. Điều đó cho thấy bất động sản trung tâm ở Việt Nam đã bị đẩy lên mức giá quá cao so với sức chi trả của đại đa số.